Xin chào quý vị và bà con, chào mừng bà con đã quay trở lại với kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Bà con thân mến, bệnh CRD hay còn gọi là bệnh hô hấp mãn tính là một bệnh xảy ra phổ biến trên gia cầm nói chung và trên chim bồ câu nói riêng. Bệnh xảy ra quanh năm và bùng phát mạnh hơn vào mùa mưa rét hoặc nóng ẩm đầu năm, làm ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của đàn bồ câu, qua đó làm giảm năng suất và hiệu quả kinh tế của bà con chăn nuôi. Tiếp theo chuyên đề về các bệnh thường gặp trên chim bồ câu, hôm nay chương trình Dr. Vet sẽ cùng bà con tìm hiểu về bệnh CRD trên chim bồ câu, cách phòng và trị bệnh. Mời bà con cùng theo dõi. Đầu tiên, chúng ta cùng tìm hiểu về nguyên nhân gây ra bệnh CRD trên chim bồ câu. Bệnh CRD là một bệnh truyền nhiễm do vi khuẩn Mycoplasma gây ra. Vi khuẩn này luôn tồn tại bên trong cơ thể của chim bồ câu. Ngoài ra, chúng có thể tồn tại trong không khí, phân và dụng cụ chăn nuôi. Bệnh chỉ xảy ra khi có tác động của các yếu tố stress làm giảm sức đề kháng của chim bồ câu như khi thời tiết thay đổi đột ngột, mật độ chuồng nuôi quá nhiều, vệ sinh phòng bệnh định kỳ chuồng nuôi cho chim bồ câu không tốt, chế độ chăm sóc nuôi dưỡng không hợp lý. Vì vậy, bà con cần nắm được một số nguyên nhân chính gây bệnh để từ đó có thể tìm ra được biện pháp phòng chống để hạn chế thấp nhất tỷ lệ bùng phát bệnh cho chim bồ câu. Về đường lây truyền của bệnh, bệnh CRD chủ yếu lây lan qua hai con đường. Thứ nhất, bệnh lây truyền dọc từ chim bồ câu mẹ sang chim con qua trứng khi trứng bị nhiễm vi khuẩn gây bệnh. Thứ hai, bệnh lây truyền ngang từ chim bồ câu bị bệnh sang chim bồ câu khỏe qua đường hô hấp. Do chim bồ câu khỏe tiếp xúc với chim bệnh hoặc tiếp xúc với không khí, thức ăn, nước uống, dụng cụ chăn nuôi có mang mầm bệnh nên bị nhiễm vi khuẩn gây bệnh. Chim bồ câu mắc bệnh sẽ bài thải vi khuẩn vào không khí và truyền bệnh cho chim bồ câu khỏe khi ở chung đàn hay cùng chuồng trại. Về triệu chứng khi chim bồ câu mắc bệnh CRD, bà con cần chú ý khi chim bồ câu bị nhiễm bệnh mà không được chữa trị kịp thời sẽ làm giảm năng suất và hiệu quả chăn nuôi. Vì vậy, bà con cần phải quan sát đàn chim để sớm phát hiện bệnh và có biện pháp xử lý kịp thời. Khi bị mắc bệnh CRD, chim bồ câu sẽ có những triệu chứng như sau: chim đứng yên, khò khè, khó thở, bồ câu ăn uống kém, chim bồ mẹ lười mớm cho chim con, gầy dần, từ đó làm giảm khả năng đẻ. Chim hay xù lông, có dịch nhầy trong mũi, mắt sưng. Về bệnh tích khi mổ khám chim bồ câu bị bệnh, khi mổ khám chim bồ câu bị bệnh CRD, bà con sẽ thấy xoang mũi và khí quản có nhiều dịch nhầy và xuất huyết, túi khí viêm đục và dày lên. Về cách phòng bệnh cho chim bồ câu, mục tiêu của công tác này là ngăn cản các đường lây truyền của bệnh. Thứ nhất, ngăn cản truyền dọc bằng cách phun sát trùng trứng bằng dung dịch sát trùng phù hợp. Nếu bà con ấp trứng bằng lò ấp thì phải vệ sinh lò ấp và nhập trứng từ các cơ sở uy tín, đảm bảo không có mầm bệnh. Thứ hai, ngăn cản bệnh truyền ngang bằng các biện pháp sau. Bà con cần đảm bảo chuồng nuôi chim bồ câu thoáng mát, có ánh nắng chiếu vào. Thức ăn của bồ câu phải đủ chất dinh dưỡng, không bị ẩm mốc, ôi thiu. Nước uống của chim phải sạch sẽ và được thay thường xuyên. Bà con cần ngăn ngừa các động vật gặm nhấm như gián, chuột tiếp xúc với chim bồ câu. Ngoài ra, định kỳ hàng tuần, bà con tiến hành vệ sinh sát trùng toàn bộ khu vực chuồng trại nuôi chim bồ câu bằng các sản phẩm sử dụng được khi có mặt vật nuôi ở trong chuồng. Các sản phẩm sát trùng có thể sử dụng để phòng bệnh cho chim bồ câu. Bà con có thể tham khảo sản phẩm Desol Super của Interchemi Hà Lan hoặc Iondina Còng của công ty VB Pharma. Và khi có bệnh xảy ra với đàn chim bồ câu nhà mình, bà con cần cách ly những con chim bồ câu bị bệnh với những con chim khỏe để điều trị bệnh, tránh để bệnh lây lan nhanh ra toàn đàn. Về cách điều trị bệnh, với những con chim bồ câu bị bệnh, bà con tiến hành điều trị bệnh cho bồ câu như sau. Phác đồ thứ nhất, bà con sử dụng sản phẩm Felicin Oden của công ty VB Pharma giúp long đờm, kháng viêm kết hợp với kháng sinh trị bệnh Macrotin 250 Oden của Interchemi Hà Lan hoặc Timicin 250 Oden của công ty VB Pharma cùng với sản phẩm Movibus của công ty Sao Mai để bổ sung đa vitamin và thảo dược giúp cung cấp nhiều dưỡng chất cho chim bồ câu, kết hợp với sản phẩm Hepasol Oden của công ty VB Pharma để giải độc gan thận, tăng tính thèm ăn cho chim bồ câu. Phác đồ 2, bà con sử dụng sản phẩm Brom 20 WS của công ty VB Pharma giúp long đờm, giảm ho, kết hợp với kháng sinh trị bệnh Gentadoc WS của Interchemi Hà Lan hay Dosigen 200 WS của công ty VB Pharma cùng với sản phẩm VitaHeart của công ty Sao Mai để bổ sung đa vitamin và muối điện giải, giúp tăng lực, trợ sức cho bồ câu, cùng sản phẩm Sopasin của công ty Sao Mai giúp tăng cường chức năng gan, hiệu quả cao trong việc giải độc gan thận cho chim bồ câu. Ngoài ra, bà con cần chú ý khi chim bồ câu bị bệnh CRD thì bà con cần dọn phân chim và chất độn chuồng thường xuyên. Khoảng 2 ngày bà con lên dọn một lần, và nếu để lâu hơn thì bà con cần sử dụng men vi sinh rắc chuồng để giảm thiểu các loại khí độc trong phân phát thải lên sẽ làm cho chim bồ câu con bị nặng hơn chim bồ mẹ. Bà con có thể sử dụng các loại men vi sinh giúp xử lý nền chuồng của công ty Sao Mai như Biolac, Biofarm hay Biobet.
Tất cả các sản phẩm trên, bà con chú ý sử dụng theo đúng liều lượng hướng dẫn của nhà sản xuất. Hiện tại, tính nguy hiểm của bệnh CRE còn được thể hiện ở chỗ khi chim bồ câu bị bệnh CRE sẽ hay bị kế phát với các bệnh khác, gây khó khăn trong quá trình điều trị bệnh của bà con chăn nuôi. Để có thể chẩn đoán và đưa ra phác đồ điều trị chính xác ở những trường hợp kế phát, chúng tôi sẽ chia sẻ tới bà con ở những video tiếp theo. Mời bà con cùng đón xem. Quý vị và bà con thân mến, như vậy, trong kỳ phát sóng ngày hôm nay, Dr. Vet đã cùng bà con tìm hiểu về bệnh CRD, một bệnh rất phổ biến và hay gặp khi nuôi chim bồ câu. Hy vọng những kiến thức mà chúng tôi chia sẻ sẽ giúp ích cho bà con chăn nuôi trong quá trình nuôi chim bồ câu của mình. Chúc bà con chăn nuôi thành công. Xin chào và hẹn gặp lại trong những tập phát sóng tiếp theo của kênh.